Những địa điểm kỳ thú nhất Trung Quốc, cảnh đẹp khiến người xem phải im lặng. Trung Quốc không chỉ là những thành phố khổng lồ và dòng người bất tận, ẩn sau lớp bê tông hiện đại là những nơi khiến thời gian như chậm lại, ngôi chùa đứng vững giữa chiến tranh, thảo nguyên nơi gió kể chuyện ngàn năm, núi tuyết mang hơi thở thần thoại và sa mạc chôn vùi cả nền văn minh cổ. Đây là những địa điểm kỳ thú nhất Trung Quốc, không chỉ đẹp để ngắm mà đủ sâu để khiến con người phải im lặng. Mỗi nơi là một mảnh ghép của lịch sử, tâm linh và thiên nhiên, nơi bạn không chỉ đi để xem mà để cảm nhận, để lắng nghe và đôi khi để đối diện với chính mình. Sa mạc Taklamakan. Hãy tưởng tượng một nơi mà cát trải dài như đại dương và gió là kẻ duy nhất để lại dấu vết. Sa mạc Taklamakan nằm sâu trong Tân Cương, là một trong những vùng đất khắc nghiệt nhất Trung Quốc, rộng lớn và lặng im đến nghẹt thở. Ban ngày, những cồn cát khổng lồ rực cháy dưới mặt trời, nhưng khi đêm xuống, bầu trời mở ra, sâu và tĩnh, như thể cả sa mạc đang lắng nghe chính mình. Ẩn dưới lớp cát là tàn tích của những thành phố cổ từng sầm uất trên con đường tơ lụa. Những nền văn minh đã mất, nhưng câu chuyện của họ vẫn còn đó, thì thầm trong từng hạt cát. Taklamakan không phải nơi để chinh phục, nó là nơi để đối diện với sự nhỏ bé của chính mình và lắng nghe những điều mà chỉ sự im lặng mới có thể nói ra. Côn Minh. Nếu có một nơi mà mùa xuân chưa từng rời đi, Côn Minh không gây choáng ngợp bằng độ cao, thành phố này lưu lại. Nơi trà được rót chậm hơn, câu chuyện kéo dài qua hoàng hôn và cơn gió lúc nào cũng mang cảm giác như thổi về từ một ngọn núi bạn chưa kịp leo. Người dân nơi đây gọi Côn Minh là thành phố của mùa xuân vĩnh cửu, không phải vì dự báo thời tiết mà vì thời gian ở đây dường như trở nên dịu dàng hơn. Bạn thong thả dạo bước bên hồ Điền Trì, nhìn mây cuộn quanh những ngọn đồi xa, hoặc ghé vào chùa Viên Thông, nơi những đàn cá coi lướt nhẹ trong hồ nước cổ, như những ký ức chưa từng phai mờ. Đi qua các khu chợ đông đúc, nơi tiếng nói của 26 dân tộc hòa quyện, bạn không chỉ nghe ngôn ngữ mà còn cảm nhận được từng lớp câu chuyện, hương vị và nhịp sống. Có người từng nói rằng họ đến Côn Minh chỉ 3 ngày, rồi ở lại 3 năm, mà chưa bao giờ cảm thấy mùa thực sự đổi thay. Nếu tâm hồn bạn có một mùa riêng, đó sẽ là mùa nào, và liệu bạn có tìm thấy nó ở Côn Minh? Khai Phong. Khai Phong, một thành phố cổ nằm giữa lòng Hà Nam, là nơi thời gian dường như chậm lại. Từng là một trong 7 cố đô của Trung Hoa, những con phố nơi đây thì thầm câu chuyện của 7 triều đại, để lại dấu ấn qua kiến trúc, di tích hoàng gia và di sản kéo dài hơn 2.000 năm. Khi dạo bước giữa những khu chợ nhộn nhịp, bạn khó lòng không cảm nhận được sức nặng của lịch sử đang bao trùm. Tháp Thiết Tháp, được xây dựng từ năm 1049, là biểu tượng nổi bật nhất của thành phố. Dù mang tên tháp sắt, công trình này được làm từ gạch trắng men, với những hoa văn tinh xảo đưa con người quay về thời đại của những vương triều huy hoàng và niềm tin tâm linh sâu sắc. Bước đi trên tường thành cổ Khai Phong, trước mắt bạn là toàn cảnh một thành phố nơi lịch sử và đời sống hiện đại cùng tồn tại. Những mái nhà xưa cũ nằm cạnh các con phố nhộn nhịp bên dưới, tạo nên cảm giác như đang đứng giữa hai dòng thời gian song song. Nhưng sức hút của Khai Phong không chỉ nằm ở cảnh nhìn thấy, đó là văn hóa đang sống, đang chuyển động từng ngày. Từ lễ hội hoa cúc rực rỡ đến những quầy hàng ăn đường phố nghi ngút khói, mỗi góc phố đều mang theo một câu chuyện đã được kể suốt hàng nghìn năm. Khai Phong không kéo bạn về quá khứ, nó để bạn tự bước vào, chậm rãi và nhận ra rằng lịch sử chưa bao giờ rời đi. Ngọc Long Tuyết Sơn. Ngọc Long Tuyết Sơn vươn lên như một con rồng băng canh giữ bầu trời. Với người Nasi, đây không chỉ là một ngọn núi, mà là một truyền thuyết sống. Khi cáp treo đưa bạn lên cao, không gian mở rộng thành một biển trắng vô tận. Ở độ cao hơn 4.500 mét, bạn không chỉ đứng trên mây, mà bước vào một thế giới nơi huyền thoại vẫn còn hơi thở. Theo truyền thuyết, ngọn núi là hóa thân của một vị thần chiến tranh bị đóng băng để canh giữ thung lũng. 13 đỉnh núi nhọn hoắt không chỉ là đá và tuyết, mà là xương sống và linh hồn. Đứng trên sông băng, giữa không gian tĩnh lặng tuyệt đối, bạn nhận ra sự im lặng ấy không trống rỗng. Nó đang lắng nghe và lưu giữ những câu chuyện về tình yêu, chiến binh và các vị thần bầu trời. Khi rời đi, bạn mang theo một chút tĩnh tại ấy trong tim, như tuyết tan chậm vì từng chạm tới thiên đường. Karakorum. Họ từng xây dựng cả một đế chế từ trên lưng ngựa, và trái tim của nó vẫn đập giữa thảo nguyên. Karakorum chưa bao giờ chỉ là một thành phố,
Nó là trung tâm thần kinh của một thế giới từng kéo dài từ Thái Bình Dương đến sông Danube. Dưới cái bóng của thành Cát Tư Hãn, các nhà ngoại giao Ba Tư, nghệ nhân Trung Hoa, học giả Hồi giáo từng bước chung trên một mặt đất. Ngày nay, nơi này yên tĩnh, nhưng khi bạn bước giữa những phế tích, sự im lặng ấy rung lên. Những viên đá vẫn giữ tiếng vó ngựa. Tu viện Erdinzu được xây từ chính tàn tích của cung điện cổ, vươn lên lặng lẽ, những bảo tháp trắng sáng nổi bật giữa thảo nguyên. Bên trong, các nhà sư vẫn tụng những bài kinh đã vang lên từ nhiều thế kỷ trước, như thể thời gian chưa bao giờ dám chen vào. Có một lữ khách từng quỳ xuống bên bức tường đổ nát và thì thầm: vậy ra đây là nơi cả thế giới từng cúi đầu. Nếu bạn có thể ghé thăm bóng ma của một đế chế, không phải để chinh phục, mà để lắng nghe, bạn có đi không? Một từ duy nhất bạn sẽ để lại cho gió là gì? Chùa Đông Lâm, Giang Tây. Ẩn sâu trong lòng núi Lư Sơn, tỉnh Giang Tây, chùa Đông Lâm sừng sững như một thánh địa cổ xưa, từ lâu đã là trung tâm quan trọng của Phật giáo Trung Hoa. Được thành lập vào năm 386 sau công nguyên bởi Cao Tăng Huệ Viễn, chùa Đông Lâm là một trong những ngôi chùa lâu đời và có ảnh hưởng sâu sắc nhất trong lịch sử Phật giáo Trung Quốc, đặc biệt gắn liền với sự hình thành và phát triển của Tịnh Độ Tông. Bầu không khí thanh tịnh của chùa Đông Lâm phản chiếu trọn vẹn tinh thần giáo pháp mà nơi đây truyền dạy. Kiến trúc chùa kết hợp hài hòa giữa phong cách truyền thống và cảnh sắc thiên nhiên xung quanh, tạo nên một không gian lý tưởng cho thiền định và chiêm nghiệm nội tâm. Khuôn viên rộng lớn của chùa rải rác những pho tượng cổ, các bức bích họa xưa và những khu vườn yên bình. Tất cả như mời gọi du khách dừng chân, suy ngẫm về giáo lý của Huệ Viễn, người đã nhấn mạnh lòng sùng kính Đức Phật A Di Đà như một con đường dẫn tới giác ngộ trong Tịnh Độ Tông. Trong khung cảnh tĩnh lặng này, không khí dường như thấm đẫm trí tuệ tích lũy qua hàng thế kỷ. Trọng tâm tu học của chùa Đông Lâm đối với Tịnh Độ Tông đã truyền cảm hứng cho biết bao thế hệ hành giả, biến nơi đây thành điểm đến linh thiêng cho những ai đang tìm kiếm sự thức tỉnh tâm linh. Khi bước đi trên những lối nhỏ trong khuôn viên chùa, bạn gần như có thể cảm nhận được sự dẫn dắt thầm lặng của Huệ Viễn, với những lời dạy vẫn vang vọng qua từng hành lang cổ kính. Chùa Quan Âm, Vũ Hán. Có những nơi làm lắng yên thế giới, và có những nơi làm lắng yên chính bạn. Ẩn mình trong khu phố cũ của Vũ Hán, chùa Quan Âm đã lặng lẽ chứng kiến hàng thế kỷ trôi qua. Những bức tường nơi đây từng vượt qua chiến tranh, triều đại và sự trỗi dậy của bê tông, thép và nhà cao tầng. Nhưng khi bước qua cổng chùa, thời gian dường như chậm lại, không khí đậm mùi hương trầm, những con sư tử đá đứng gác cho sự tĩnh lặng. Và đâu đó trong sân, một nhà sư quét lá chậm rãi, cẩn thận, như đang dọn dẹp ký ức hơn là lá rơi. Bên trong đại điện, pho tượng Phật không nhìn bạn, Ngài nhìn xuyên qua bạn. Mùi gỗ cũ, tiếng chuông khẽ vang theo nhịp đều đặn, không phải để phô bày. Đó là kiểu bình yên mà bạn không đến thăm. Đó là kiểu bình yên bạn từng có, rồi quên mất. Người ta nói rằng nếu bạn nhắm mắt trong khu vườn thiền, bạn có thể cảm nhận được dư âm của những bài kinh được tụng cách đây 200 năm, không phải bằng âm thanh, mà bằng không khí, bằng sự tĩnh lặng. Nếu không có ai nhìn, liệu bạn có sẵn sàng ngồi lại một lúc và chỉ đơn giản là thở? La Ân Bata. Bạn không mong đợi sự im lặng ở một thủ đô. Vậy mà nó ở đây. La Ân Bata không ồn ào, thành phố này biết lắng nghe. Giữa những khối nhà thời Liên Xô và những ngôi chùa mái vàng, giữa dòng xe tốc độ cao và những nhà sư khoác áo vàng nghệ, nơi này không kéo bạn đi, nó chờ bạn bước tới nửa đường. Ở quảng trường Sukbater, một bức tượng chiến binh đứng bất động trước gió, như thể câu chuyện của Mông Cổ chưa từng khép lại. Phía sau là tòa nhà quốc hội bằng kính và thép. Xa hơn nữa, những ngọn đồi nhấp nhô như sóng cỏ bị đóng băng. Có du khách từng nói rằng họ đến đây để tìm dấu vết thành Cát Tư Hãn, nhưng thứ họ tìm thấy lại dịu dàng hơn. Một bà cụ rót trà từ chiếc ấm cũ trong quầy ven đường, một cậu thiếu niên mang giày thể thao lặng lẽ thắp hương ở tu viện Garden. La Ân Bata không phải một thành phố. Nó là hai thời đại đang đi song song, rất khẽ. Nếu chỉ có một khoảnh khắc để du hành xuyên văn hóa, bạn sẽ chọn tiếng gầm của chiến binh hay sự im lặng của nhà sư. Vườn quốc gia Terence. Người ta nói gió ở đây biết nói bằng tiếng vó ngựa. Và sự im lặng thì không hề trống rỗng, mà đầy sức nặng. Chỉ cách là Ân Bata 37 km, con đường rẽ sang một điều gì đó rất xưa. Rồi bất chợt, cảnh vật mở ra, những vách đá granite uốn cong như sóng bị đông cứng. Thảo nguyên trải dài đến mức bầu trời quên mất điểm kết thúc, những thung lũng rộng đến mức nuốt trọn âm thanh. Ở đây, luật lệ thay đổi. Bạn không kiểm tra điện thoại, bạn kiểm tra yên ngựa. Bạn cưỡi vào thung lũng không phải để đến nơi nào,
mà để cảm nhận điều gì đó. Một người chăn gia súc dẫn bạn đi ngang qua đá rùa. Ông ít nói, nhưng khi hoàng hôn buông xuống, lửa cháy trong căn lều nỉ tròn, ông cất tiếng hát, không lời, chỉ là những âm điệu cũ được truyền qua cổ họng, hơi thở và máu thịt. Sau đó, bạn leo lên vách đá và nhìn thấy một con đại bàng đơn độc bay vòng phía dưới, và chỉ trong khoảnh khắc ấy, bạn quên mất mình đang sống ở năm nào. Người ta nói chỉ một đêm ở Terence cũng đủ để đặt lại tâm hồn bạn, có thể là vì bầu trời đầy sao, hoặc vì cuối cùng, thế giới cũng chịu im lặng. Hẻm núi Ion. Ở miền Nam Mông Cổ, giữa sa mạc Gobi nơi những cồn cát trải dài như sóng vàng bất tận, tồn tại một nơi khiến quy luật tự nhiên đảo chiều. Hẻm núi Ion là một vết nứt sâu trong lòng đất, nơi băng tuyết ẩn mình giữa cái nóng khắc nghiệt. Bạn bước vào với suy nghĩ về nắng gió, nhưng càng đi sâu, không khí càng lạnh dần, cho đến khi bắt gặp lớp băng cổ xưa nằm yên lặng dưới vách đá, ngay cả giữa mùa hè. Trên cao, những con kềnh kềnh xương lượn vòng trong im lặng, như những người canh giữ một vùng đất không tuân theo luật lệ. Người chăn gia súc nơi đây tin rằng băng tuyết không bao giờ thực sự tan biến, nó chỉ ngủ quên dưới những phiến đá. Có du khách từng để lại một chiếc khăn trên tảng đá, không phải để đánh dấu, mà như một lời cảm ơn dành cho vẻ đẹp của sự đối lập. Có những cảnh quan không cần được giải thích, chúng chỉ cần được cảm nhận. Thiên Mục Sơn. Thiên Mục Sơn không chỉ là một ngọn núi, mà như một cánh cửa mở vào thế giới cổ xưa. Giữa lòng Chiết Giang, nơi đây thì thầm những câu chuyện ngàn năm, không khí đậm mùi cây bạch quả cổ thụ, có cây đã hơn 1000 tuổi. Khi băng qua rừng tre ở Thiên Mục Sơn Đông, thời gian dường như chậm lại, chỉ còn tiếng lá xào xạc và gió khe khẽ. Thiên Mục Sơn Tây mang vẻ uy nghiêm khác, những cây đại thụ vươn cao, mặt đất dưới chân gợi cảm giác linh thiêng, tương truyền rằng các bậc thần tiên từng đặt chân đến đây, ban phúc lành cho vùng đất này. Chùa Linh ẩn nép mình giữa núi rừng, mời gọi con người dừng lại để cảm nhận nhịp đập của quá khứ, nơi thiên nhiên và tâm linh gặp nhau. Có những nơi không chỉ cho bạn thấy thế giới, mà còn cho bạn thấy chính mình. Hồ Khopsgol. Ẩn mình nơi miền Bắc Mông Cổ, hồ Khopsgol trải dài như một viên ngọc xanh giữa núi rừng hoang sơ. Mặt nước trong đến mức bạn có thể nhìn sâu hàng chục mét xuống đáy, tĩnh lặng và nguyên sơ như chưa từng bị chạm tới. Vào mùa hè, hồ phản chiếu bầu trời như một tấm gương khổng lồ. Đến mùa đông, tất cả đóng băng, biến nơi đây thành một thế giới trắng xóa, nơi con người có thể đi bộ trên mặt hồ và nghe băng nứt khe khẽ dưới chân. Không chỉ là cảnh sắc, Khopsgol còn là quê hương của người Satan, những người chăn tuần lộc du mục đã sống hài hòa với thiên nhiên qua nhiều thế hệ. Đây không đơn thuần là một điểm đến, nó là nơi bạn bước vào và để thiên nhiên đánh thức điều gì đó rất sâu bên trong mình. Chùa Nam Phổ Đà, Hạ Môn. Tọa lạc giữa núi non và biển cả, chùa Nam Phổ Đà ở Hạ Môn là nơi linh thiêng, nơi tâm linh giao hòa với thế giới tự nhiên. Được xây dựng từ thời nhà Đường, ngôi chùa này thờ Bồ Tát Quán Thế Âm, hiện thân của lòng từ bi, và được xem là một trong những thánh địa Phật giáo quan trọng nhất miền Nam Trung Quốc. Chùa Nam Phổ Đà là chốn của sự bình yên và thành kính. Khi dạo bước qua những khu vườn được chăm sóc tinh tế, bạn có thể nghe thấy tiếng sóng biển dịu dàng hòa quyện cùng tiếng tụng kinh trầm mặc của các nhà sư. Không gian thanh tịnh nơi đây khiến chùa trở thành địa điểm lý tưởng cho cầu nguyện, thiền định và suy ngẫm. Du khách từ khắp nơi tìm về để tìm sự an ủi, chỉ dẫn và lòng từ bi của Bồ Tát Quán Âm. Mối liên kết mật thiết giữa ngôi chùa và biển cả mang lại cho nơi này cảm giác rộng mở và khoáng đạt. Nhịp thủy triều lên xuống không ngừng của đại dương phản chiếu rõ nét giáo lý vô thường của Phật giáo, nhắc nhở rằng cuộc sống là một hành trình không ngừng biến đổi. Chùa Nam Phổ Đà mời gọi mỗi người tìm thấy sự bình an nội tại giữa nhịp điệu vĩnh hằng của thiên nhiên. Chùa Hoa Nghiêm, Đại Đồng. Nằm ở miền Bắc Trung Quốc, trong thành cổ Đại Đồng, chùa Hoa Nghiêm là một di tích nổi bật cả về giá trị lịch sử lẫn vẻ đẹp kiến trúc. Được xây dựng vào năm 1100 sau công nguyên dưới triều đại nhà Liêu, chùa Hoa Nghiêm là một trong những ví dụ tiêu biểu nhất của kiến trúc Phật giáo và là một trong những ngôi chùa lớn nhất miền Bắc Trung Quốc. Tên gọi của chùa bắt nguồn từ Hoa Nghiêm Tông, một trường phái Phật giáo nhấn mạnh sự tương liên của vạn vật và tính thống nhất của toàn bộ vũ trụ. Khi bước vào những đại điện rộng lớn của chùa Hoa Nghiêm, du khách không khỏi choáng ngợp trước sự phong phú và tinh xảo trong kiến trúc, nơi từng đường nét đều phản ánh chiều sâu triết lý Phật giáo và tinh thần giác ngộ. Sự hùng vĩ của ngôi chùa, với những trần nhà vươn cao và các pho tượng đồ sộ, tạo nên một bầu không khí vừa choáng ngợp vừa thiêng liêng. Toàn bộ công trình là một kiệt tác của kiến trúc Phật giáo,
nơi từng chi tiết đều được chế tác tỉ mỉ nhằm tôn vinh giáo lý của Hoa Nghiêm Tông. Chùa Hoa Nghiêm không chỉ là nơi thờ phụng, nơi đây còn là một di tích sống động, phản ánh chiều sâu của truyền thống tâm linh miền Bắc Trung Quốc. Ngôi chùa mời gọi con người suy ngẫm về mối liên kết sâu xa giữa mọi sinh linh và sự tương thuộc tinh vi tồn tại trong vũ trụ. Khi đứng trong những đại điện uy nghi, bạn có thể cảm nhận rõ ràng mình đang kết nối với một điều gì đó rộng lớn hơn chính bản thân mình. Nếu những khung cảnh này khiến bạn chậm lại dù chỉ vài giây, hãy nhấn like để giữ lại cảm xúc ấy. Và đừng quên subscribe kênh để cùng chúng mình tiếp tục hành trình khám phá những nơi đẹp đến mức khiến con người phải im lặng.